Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Kết thúc tập trước, sau một thời gian đi tìm hiểu tình hình ở HO Thành trở về, thì Sóc Yến đã báo lại cho Tần Vũ biết là nàng không có cách nào để xâm nhập vào bên trong, nên không thu thập được tin tức nào của Tông Quật cả. Thế nhưng nàng lại nghe ngóng được một tin tức rất quan trọng, đó chính là tỷ tỷ của Bạch Linh vẫn còn sống. Hắc Vũ vừa đi không bao xa, nghe được lời này thì lập tức quay lại, hắn hỏi Sóc Yến xem có nghe được thêm thông tin gì liên quan đến tỷ tỷ Bạch Hinh nữa không. Thế nhưng làm hắn có chút thất vọng là Sóc Yến cũng chỉ biết là nàng được giam giữ ở chỗ Tông Quật, còn những thông tin khác thì cũng không nắm được gì. Nhìn vẻ mặt tràn đầy lo lắng của Hắc Vũ, Tần Vũ chỉ có thể khuyên hắn là hiện tại không cần thiết phải lo lắng, nếu tỷ tỷ của Bạch Linh bị giam giữ lại thì khẳng định trong thời gian tới sẽ không có gì nguy hiểm đến tính mạng. Hiện tại việc quan trọng bây giờ là nâng cao thực lực, để sau này còn đi cứu nàng ta. Về phía Bạch Linh, sau một thời gian vật lộn với cơn đau, thì cuối cùng nàng cũng hạ sinh ra một con chim non rất đáng yêu, vì là giống cái, thế nên Hắc Vũ liền đặt cho nó một cái tên là Hắc Đồng. Thời gian mấy trăm năm trong Khương Lan giới rất nhanh trôi qua, lúc này tiểu Hắc Đồng cũng thành công độ qua cửu cửu thiên kiếp để hóa thành hình người, đó là một cô nương rất khả ái đáng yêu. Quãng thời gian sau đó, vì cha mình suốt ngày tu luyện, thế nên đa phần thời gian tiểu Hắc Đồng đều tìm đến đại bá Tần Vũ đi chơi mà thôi. Cứ như thế, từng ngày dần trôi qua, cho đến lúc này đám người Tần Vũ cũng đã ở trong Khương Lan giới tu luyện được 1000 năm rồi, đồng nghĩa với việc bên ngoài 100 năm đã trôi qua. Lúc này tu vi của ba huynh đệ đã đủ chống lại bát cấp yêu đế, thế nên Tần Vũ quyết định ra ngoài đi cứu Bạch Hinh. Do HO Thành canh phòng rất nghiêm ngặt, nên ba người không thể nào tiến vào trong để đi tìm Tông Quật được, nên Tần Vũ phải nhờ Ngao Vô Danh trợ giúp, vì hắn biết ở bên trong HO Thành này cũng có thế lực của Long tộc, cho nên chỉ cần có người báo tin thì Tông Quật sẽ tự tìm đến, mà bọn họ cũng không cần thiết phải vào thành. Dưới giúp đỡ của cường giả Long tộc, thì Tần Vũ cũng thành công gửi được lời nhắn cho Tông Quật. Nội dung của lời nhắn này cũng rất đơn giản, chỉ ngắn gọn mấy chữ: nếu còn nhớ đến Lan Thúc thì đến HO Thành tìm chúng ta. Với nội dung này thì Tần Vũ tin tưởng chắc chắn Tông Quật sẽ đến, và không ngoài dự liệu của hắn, không lâu sau đó thì Tông Quật cũng tìm được ba huynh đệ bọn họ. Vui mừng vì gặp lại cố nhân, Tông Quật đang hớn hở chạy tới thì đã thấy Hắc Vũ cầm trường thương lao ra công kích. Đúng lúc này, Tần Vũ nhảy ra ngăn cản, hắn bảo Hắc Vũ bình tĩnh lại, trước tiên hỏi rõ Tông Quật xem chuyện như thế nào đã. Nhìn biểu tình của mấy người, Tông Quật liền lên tiếng hỏi: Tần Vũ huynh đệ, đã xảy ra chuyện gì? Tại sao thái độ của Hắc Vũ lại như vậy? Không đợi cho Tần Vũ trả lời, Hắc Vũ đã gào lên quát: tên khốn nạn nhà ngươi đến giờ vẫn còn giả bộ nữa sao? Từ sau hôm ta và ngươi gặp nhau lần đó, ngươi đã nói gì với Bằng Ma Hoàng, để hắn không ngừng truy sát ta, không những thế lại còn giết hết tất cả người trong Bạch gia nữa. Tông Quật nghe vậy thì vội vàng lên tiếng giải thích, theo như hắn nói thì hắn cũng không biết tại sao Bằng Ma Hoàng lại truy sát Hắc Vũ. Ngày hôm đó hắn chỉ là giới thiệu Hắc Vũ, đem tất cả ưu điểm của Hắc Vũ kể lại cho Bằng Ma Hoàng nghe, thế nhưng khi nghe xong, không biết vì lý do gì mà Bằng Ma Hoàng lại động sát tâm với Hắc Vũ, từ đó trở đi liền cho người không ngừng nghĩ truy sát Hắc Vũ. Đứng ở bên cạnh quan sát biểu hiện của Tông Quật khi kể lại chuyện này, Tần Vũ cũng nhận ra hắn không có nói dối, thế nhưng đến cùng nguyên nhân là gì mà Bằng Ma Hoàng lại truy sát Hắc Vũ thì bọn họ đều không nghĩ ra. Biết hiện tại cũng không tìm ra được vấn đề, nên Tần Vũ cũng không nói đến chuyện này nữa, hắn liền lên tiếng nói thẳng mục đích đến đây của mình, đó là muốn cứu Bạch Hinh. Tần Vũ vừa dứt lời, thì Hầu Phí và Hắc Vũ cũng nhìn về phía Tông Quật. Tông Quật nghe vậy thì có chút giật mình gật đầu nói: hóa ra các ngươi vì chuyện này mà đến. Lúc trước khi diệt sạch Bạch gia, thì Bằng Ma Hoàng đã giữ lại Bạch Hinh, hiện tại nàng đang được giam giữ ở chỗ ta, nếu các ngươi đã muốn thì ta có thể đem nàng đến đây. Nói dứt lời, Tông Quật liền quay trở về căn cứ của mình, vừa về đến nơi hắn lập tức đi đến nơi giam giữ Bạch Hinh ngay. Mở cửa đi vào, Tông Quật cũng không có lên tiếng, mà truyền âm nói với Bạch Hinh là hiện tại hắn sẽ đưa nàng đi gặp Hắc Vũ và Bạch Linh. Bởi vì trong thời gian bị giam ở đây, Tông Quật đối với nàng rất tốt, thế nên khi nghe xong mấy lời này, Bạch Hinh lập tức đồng ý cùng Tông Quật rời đi luôn. Thuận lợi rời khỏi nhà giam, hai người một đường thẳng tiến đến chỗ ba người Tần Vũ, thế nhưng hành động này của hai người lại bị Bạch Phượng và Ngao Khô phát hiện, vì vậy hai người này lập tức bám theo ngay. Một đường đem theo Bạch Hinh rời đi, Tông Quật cũng không phát hiện ra bản thân đã bị hai thuộc hạ của Bằng Ma Hoàng theo dõi. Đến khi hắn vừa chạy đến chỗ ba người Tần Vũ, đang định đem Bạch Hinh giao ra, thì đúng lúc này Ngao Khô và Bạch Phượng đột nhiên xuất hiện, đem Bạch Hinh bắt lại. Thấy Bạch Hinh bị bắt lại như thế, Xuyên Vân Thương trong tay vung lên, không chút do dự Hắc Vũ liền lao lên giải cứu, nhưng đúng lúc đó lại bị Tần Vũ ngăn cản lại. Ánh mắt nhìn hai người vừa đến này, trong lòng Tần Vũ thầm nghĩ, chẳng lẽ Tông Quật cố ý dẫn người đến đối phó mình? Ý nghĩ này vừa hiện lên, thì hắn đã thấy nữ tử kia quay sang Tông Quật lạnh giọng nói: Tông Quật thiếu gia, ngươi dám chống lại mệnh lệnh của bệ hạ, dám đem Bạch Hinh giao cho Hắc Vũ bọn chúng sao? Nghe được lời này, Tần Vũ cũng đoán được, đây không phải là người mà Tông Quật mang đến, khả năng cao là hắn đã bị hai người này bám theo đến đây. Về phía Tông Quật, biết hai người này đã đến, thì hắn cũng không thể giúp gì được cho đám người Tần Vũ, thế nên đành quay người rời đi luôn.
Nhìn Tông Quật rời đi, Tần Vũ cũng không để ý lắm, ánh mắt hắn tràn đầy chiến ý nhìn về phía Bạch Phượng và Ngao Khô, sau đó quay sang Hầu Phí và Hắc Vũ trầm giọng nói, hai tên này là bát cấp yêu đế, vừa hay để hôm nay chúng ta kiểm tra chiến lực của bản thân, hai để đối phó với ả đàn bà kia, còn tên to béo này giao cho ta. Phân chia xong đối thủ, Hầu Phí và Hắc Vũ lập tức tiến vào trạng thái chiến đấu ngay, một hư ảnh cự viên khổng lồ hiện lên sau lưng Hầu Phí, trong nháy mắt hắn đã lao tới Bạch Phương đánh ra một bổng rồi, còn Hắc Vũ thì luồn ra sau phát động công kích. Mà ở bên này, không đợi cho Tần Vũ xuất thủ, thì Ngao Khô đã lấy ra một thanh lang nha bổng, chủ động lao đến Tần Vũ phát động công kích trước. Trong nhất thời, hai bên lâm vào kịch chiến khốc liệt. Quay lại với Bạch Phượng, dưới liên thủ của hai người công kích làm nàng không ngừng lui lại phía sau, không những thế, đối mặt với đầy trời bổng ảnh của Hầu Phí làm nàng cũng có chút đau đầu. Mặc dù vẫn còn có tuyệt chiêu Phượng Vĩ Châm chưa thi triển ra, thế nhưng khi biết được thân phận của Hầu Phí làm nàng cũng không dám lấy ra sử dụng. Đúng lúc này, thấy Hắc Vũ ở một bên đánh tới, ánh mắt Bạch Phượng xẹt qua một tia sát ý, không chút do dự nàng ta liền thi triển ra tuyệt kỹ Phượng Vĩ Châm của mình đánh tới ngay. Nhìn thấy vô số hồng quang diễm lệ hướng mình bắn tới, làm sắc mặt Hắc Vũ tức khắc đại biến, mao chiến giáp trên người chụm lại để ngăn cản công kích kia. Thế nhưng dưới công kích khủng bố đó, mao chiến giáp của Hắc Vũ liền bị xuyên thủng, mà mấy đạo hồng quang này cũng theo đó mà đâm vào thể nội của Hắc Vũ, trấn cho hắn bay ngược ra sau. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, để biết ba huynh đệ Tần Vũ có thoát khỏi tay Bạch Phượng và Ngao Khô không, thì hẹn gặp mọi người trong nội dung tập sau nhé.